Đàm Tùng Vận đăng tải ảnh chụp chung cả nhóm và nói lời tạm biệt với núi và biển của tôi. Dòng Trinh bày tỏ lòng biết ơn và Gao Zitting tiết lộ cảm xúc thật của mình. Cuộc sống do dự và bất an của cô cuối cùng cũng dừng lại và cô ổn định cuộc sống. Những thời khắc từng xô đẩy cô giờ đã lắng xuống, nhường chỗ cho sự bình yên trong ánh mắt cô. Từ một người phụ nữ ngây thơ đến một người lữ khách, từ việc ngưỡng mộ đến việc nhìn nhận người khác ngang hàng, tình yêu được xây dựng trên sự tôn trọng. Toàn bộ câu chuyện nhẹ nhàng kể về cuộc đời một người phụ nữ, về lòng tốt và sự cao thượng. Không có hạnh phúc giả tạo, không có sự dày vò cố ý, chỉ có sự chân thành chạm đến trái tim và đọng lại trong ký ức chúng ta. Bộ phim truyền hình Núi và Biển của tôi, với sự tham gia của Đàm Tùng Vận, Gao Zitting và nhiều diễn viên khác, đã kết thúc. Các nền tảng trực tuyến đang cung cấp dịch vụ xem trước theo yêu cầu, cho phép người xem mở khóa 4 tập cùng một lúc, trong khi CCTV sẽ phải đợi đến ngày 31 tháng 3 để xem trọn bộ phim. Tập cuối vừa thỏa mãn người xem lại vừa mang đến cảm xúc lẫn lộn, khiến khán giả có nhiều cảm xúc trái chiều. Vào ngày phát sóng tập cuối, các diễn viên đã đăng tải những lời nhắn tạm biệt dành cho nhân vật của mình, truyền tải rõ ràng bản chất cốt lõi của từng vai diễn và khuyến khích mọi người xem tập cuối. Đàm Tùng Vận nói lời tạm biệt với Phang Oan Chư rằng cuộc đời do dự và bất an của ta cuối cùng cũng đã kết thúc và ta đã an cư lạc nghiệp. Những thời khắc từng khiến ta lang thang và vật lộn giờ đã lắng đọng thành sự điềm tĩnh và thanh thản trong ánh mắt ta. Phang Oan Chư là tọa độ và là chốn hoang vu của ta. Ngoài ra, Đàm Tùng Vận cũng đăng tải rất nhiều hình ảnh hậu trường dễ thương và tuyệt vời. Có ảnh chụp chung với các thành viên gia đình Sensianding cũng như ảnh riêng với các cháu trai và cháu gái của cô. Cô ấy cũng đăng ảnh chú mèo Little Friend đi cùng Phang Oan Chư và ảnh cô ấy dựa vào tường với cha nuôi, cười tươi rạng rỡ. Nghĩ đến cái kết của người cha nuôi trong phim, tôi thấy xót mũi. Gao Zitting chào tạm biệt Gao Xiang và nói: ban đầu tôi chỉ muốn làm quen với cậu với tư cách là thầy giáo, nhưng giờ tôi không giả vờ nữa. Tôi là một CEO tỷ phú, tôi thú nhận rồi. Gao Xiang đã che giấu thân phận thật của mình rất kỹ, chỉ tiết lộ vào phút cuối. Từ chàng Xiang Di hoạt ngôn luôn khuyến khích học sinh học tập đến vị CEO Gao đưa ra quyết định cuối cùng bằng một lời chúc mừng. Gao Zitting đã hé lộ thân phận CEO đầy quyền lực của những năm 1990 chỉ bằng một cú nhấp chuột. Cao Tương và Phương Vạn Trị mãi đến gần 40 tuổi mới đến với nhau, và Cao Tương hoàn toàn bị Phương Vạn Trị chi phối trong suốt thời gian đó. Tân Tống Vân và Cao Tử Đình có vẻ rất hợp nhau, họ nên hợp tác trong một dự án khác sớm thôi. Trong thời gian chương trình phát sóng, Wang Jinsong đã viết một bài luận dài hơn 1000 từ, hồi tưởng về tính cách của cha mình và tình yêu sâu sắc dành cho ông. Điều này đã tạo nên sự đồng cảm sâu sắc với nhân vật Meng Sijuen. Wang Jinsong bày tỏ lòng biết ơn đối với Núi và Biển của tôi, và vai diễn Meng Sijuen cho phép anh sống lại những cảm xúc và hành trình cảm xúc của cha mình thông qua nhân vật. Không có gì ngạc nhiên khi Wang Jinsong, dù không có con, vẫn có thể thể hiện tình phụ tử một cách mạnh mẽ đến vậy, khiến khán giả xúc động đến rơi nước mắt. Vương Kim Công cũng chia sẻ rằng khi còn trẻ, anh cảm thấy mình có thể đóng bất kỳ vai nào và có khả năng hóa thân vào bất kỳ nhân vật nào. Giờ đây, anh chỉ muốn truyền tải những trải nghiệm trong cuộc sống của mình vào công việc và đến với khán giả. Tình thân ruột thịt và tình yêu thương không thể tách rời trong cuộc đời anh sẽ thấm đẫm vào các vai diễn của mình. Tình thương của người cha thật thầm lặng, nhưng lại nặng trĩu như núi. Cầm trên tay lá thư nặng trĩu, Phang Oan Chư mơ hồ nhìn thấy bóng dáng quen thuộc của cha mình. Những lo lắng và tình cảm ấy đã khắc sâu vào trái tim cô. Dòng Trinh đã viết rất nhiều lời thay mặt Ly Hoan gửi cho cô và các chị em gái, gửi cho đại đội trưởng Châu Su Chun, người đã hứa sẽ quay lại và cưới cô nhưng lại mãi mãi ở bên kia ngọn núi. Cuối cùng, cô cảm ơn các chị em gái đã luôn ủng hộ Ly Hoan trong lúc khó khăn nhất, và cảm ơn đại đội trưởng Châu vì đã đưa Ly Hoan đến với ánh sáng. Cô cũng cảm ơn mọi người vì đã yêu mến Ly Hoan, một cô gái có phần bướng bỉnh, có phần ngốc nghếch, nhưng đầy năng lượng đến từ vùng Đông Bắc Trung Quốc. Si Wang tiễn biệt Hao Chiên Chiên và nói: Chiên Chiên, đừng nghe theo bất kỳ ý kiến nào của người khác, họ chưa từng trải qua cuộc sống như cậu, nên họ không có quyền chỉ trích cậu. Cậu chưa bao giờ tự cho phép mình được thoải mái, cũng chưa bao giờ tự mãn. Cậu hiểu rõ hơn ai hết những gì mình đang làm. May mắn thay, cậu đã tự mình chuộc lỗi, dựa vào chính mình. Từ nay trở đi, cậu sẽ tự mình chèo lái con thuyền vận mệnh của mình. Si Yun Peng tạm biệt Lee Sinh Khe, nói rằng em gái Phang Oan Chư của anh ấy chắc chắn là một người rất quan trọng trong cuộc đời của Yudan. Cô ấy đã bảo vệ anh khi anh bị bắt nạt, cùng anh học tập và đặt cho anh cái tên Sinh Khe vô tư, phóng khoáng. Gặp gỡ Phang Oan Chư đã thay đổi hướng đi cuộc đời anh. Việc giải cứu, việc chiêu mộ cô vào phục vụ mình, việc được đặt tên, trải nghiệm này trong mắt Si Yun Peng mang đậm chất giang hồ, thế giới võ lâm và hiệp sĩ. Sâu thẳm trong lòng, Yudan cảm thấy biết ơn, ngưỡng mộ, tôn kính và thậm chí là yêu thương em gái mình. Chính sự kính trọng này đã khiến Yudan giấu kín cảm xúc của mình, ngần ngại bày tỏ, thay vào đó chọn cách âm thầm bảo vệ em gái. Cho đến khi tai nạn xảy ra,
một khoảnh khắc bốc đồng dẫn đến cái giá phải trả khủng khiếp. Khi họ gặp lại nhau, tình yêu vẫn còn đó, chỉ là giờ đây nó đã biến đổi từ sự ngưỡng mộ sang sự nhìn nhận lẫn nhau trên cơ sở bình đẳng. Giờ đây, anh hiểu sâu sắc giá trị quý báu của tự do trong cuộc sống và anh cần cho cảm xúc này trong trái tim mình một cơ hội để thể hiện nó một cách dũng cảm. Từ việc dũng cảm bày tỏ cảm xúc đến việc bình tĩnh chấp nhận kết quả, điều kiện tiên quyết của tình yêu chính là sự tôn trọng. Trên con đường phía trước, họ sẽ là gia đình của nhau. Từ một người bán cá viên đến một lữ khách lang thang, mọi người đều chứng kiến sự trưởng thành, nghị lực và bản lĩnh của anh. Một người đã chứng minh giá trị của mình thông qua số phận và sự tự rèn luyện. Sau khi vượt qua núi non, biển cả, Lý Hành Khắc và Phương Vạn Chi đã gặp nhau trên đỉnh núi. Trước khi kịp nhận ra, tôi đã xem xong một bộ phim truyền hình nữa và tôi hơi ngần ngại khi phải nói lời tạm biệt. Mặc dù nhân vật của Phang Wan Chư gây ra một số tranh cãi trong quá trình phát sóng, nhưng chính điều đó lại làm cho nhân vật trở nên chân thực. Nữ chính không hoàn hảo và cô ấy không ngừng trưởng thành, cuối cùng trở nên giống cha mẹ nuôi của mình, tốt bụng, có trách nhiệm, nuôi dạy con gái nuôi và sống một cuộc đời hoàn toàn trái ngược với Phang Jingyil và Meng Sijuen. Có cảm giác như tinh thần của cô ấy đã được truyền lại trầm lặng nhưng vô cùng mạnh mẽ. Cô ấy không hoàn hảo, cô ấy đã đưa ra những lựa chọn sai lầm, đi lạc hướng và chịu tổn thất, nhưng mỗi lần vấp ngã, cô ấy đều có thể đứng dậy, không phải nhờ may mắn mà vì cô ấy có bản lĩnh và nguyên tắc vững chắc. Việc tự khẳng định bản thân trước tiên là nền tảng cho mọi thứ khác. Đây là một quan điểm rất thực tế. Toàn bộ loạt phim kể một cách nhẹ nhàng câu chuyện về cuộc đời một người phụ nữ khám phá thời đại, những lựa chọn, lòng tốt và tầm nhìn của bà. Không có sự thao túng cảm xúc hay sự đau khổ giả tạo, nó đơn giản là chân thành và cảm động. Một bộ phim truyền hình thực sự đáng nhớ. Trong phim Núi và Biển Tôi, Đàm Tùng Vận đã có một màn lột xác ngoạn mục từ một cô gái dịu dàng thành một nữ diễn viên mạnh mẽ với vai diễn Phang Wan Chư. Đằng sau sự biến đổi này là quá trình rèn luyện thể chất gần như tự hành hạ, 30 năm kinh nghiệm diễn xuất và sự đồng cảm sâu sắc với tâm hồn nhân vật. Đàm Tùng Vận thể hiện xuất sắc tác phẩm Hành trình xuyên núi biển của Phang Wan Chư. Tam luyện tôi luyện tâm hồn nhân vật để khắc họa chân thực hơn cuộc sống của phụ nữ thuộc tầng lớp lao động những năm 1990. Đàm Tùng Vận đã cố tình rũ bỏ hình tượng trau chuốt thường thấy của mình. Anh ấy đã giảm cân xuống còn 82 pound, khoảng 38 kg. Và thể hiện vẻ ngoài gầy gò, suy dinh dưỡng của nhân vật thông qua chế độ ăn kiêng và tập luyện cường độ cao. Khuôn mặt anh ấy hốc hác, da rẻ xỉn màu và ngay cả các khớp ngón tay cũng cho thấy dấu hiệu mệt mỏi. Xuất hiện không trang điểm và cố tình để da rám nắng, từ chối sử dụng bộ lọc và chỉnh sửa ảnh. Cô để mồ hôi và bụi bám tự nhiên vào tóc trong những cảnh quay tại công trường, truyền tải sự mệt mỏi của một người phụ nữ lao động. Tái hiện ngôn ngữ cơ thể, dáng đi khom lưng và lê bước của nhân vật được thiết kế để tạo sự tương phản rõ rệt với tư thế đứng thẳng của doanh nhân sau này và khoảng cách tuổi tác lớn đến mức có thể cảm nhận được trên màn ảnh mà không cần bất kỳ lời thoại nào. Đàm Tùng Vận phân chia các giai đoạn cuộc đời của các nhân vật một cách chính xác và tỉ mỉ, biểu cảm ánh mắt, ánh nhìn trong sáng và ngây thơ ở tuổi 20, như sự thận trọng khi lần đầu gặp cha nuôi, ánh nhìn từng trải và kiên cường ở tuổi 30, sự im lặng trống rỗng sau khi bị phản bội, ánh nhìn điềm tĩnh và đầy uy quyền ở tuổi 50, cảm giác kiểm soát khi những ngón tay khẽ gõ lên bàn trong lúc đàm phán, tính thẩm mỹ kiềm chế trong cảnh bộc phát cảm xúc dưới cú sốc kép từ việc thân thế bị bại lộ, cái chết của mẹ nuôi và sự phản bội của bạn trai. Cô ấy không hề khóc, cô ấy chỉ thể hiện sự suy sụp của mình bằng đôi môi run rẩy, lưng cứng đờ và nắm đấm siết chặt đến trắng bệch. Cảnh khóc trong bệnh viện, từ những tiếng nức nở bị kìm nén đến sự bộc phát đột ngột, được gọi là chuẩn mực, giọng địa phương và diễn xuất đời thường. Anh ấy đã luyện tập giọng địa phương Quý Châu một cách chăm chỉ và cố tình thêm vào cách phát âm tiếng Quảng Đông vụng về trong các cảnh làm việc ở Thâm Quyến. Anh ấy đã thiết kế các chi tiết ngẫu hứng như bị nghẹn bánh bao lạnh và đấm vào ngực, và bị kim đâm vào tay khi may vá cả đêm, để mang lại cho nhân vật cảm giác gần gũi, đời thường hơn. 100 ngày nghiên cứu chuyên sâu để thấu hiểu cốt lõi nhân vật. 3 tháng trước đó, anh đã ở lại phim trường và phân tích triết lý của tam mệnh, định mệnh của trời, định mệnh của thực tại và định mệnh tu dưỡng, cùng đạo diễn Bạch Sơn từng cảnh một. Anh đã viết một cuốn tiểu sử dài 100.000 từ cho Phang Wan Chư và thậm chí còn đặt tên cho những người bạn tưởng tượng thời thơ ấu của cô. Sống và ăn cùng một nhân vật có thật. Anh đến một ngôi làng ở Thâm Quyến để ngủ trên một chiếc giường gỗ với một nữ công nhân đã nghỉ hưu và trải nghiệm làm việc trên dây chuyền lắp ráp, ghi lại trải nghiệm thực tế của bà về việc bị máy móc làm bị thương nhưng vẫn kiên trì học đêm, và kết hợp nó vào màn trình diễn của mình. Lời chia tay dài dòng thể hiện sự đồng cảm sâu sắc. Sau khi bộ phim kết thúc, một bức thư viết tay đã được công bố, chạm đến trái tim khán giả với những lời lẽ: Viễn Vạn Chi, anh chưa bao giờ thừa thãi. Những lời lẽ này đều được trích từ hơn 200 nhật ký Vạn Chi, được ghi lại trong quá trình quay phim, và được ca ngợi là diễn viên và nhân vật không thể tách rời. Đạo diễn Bai San thừa nhận,
Lý do chính khiến tôi nhận vai diễn này là vì Đàm Tùng Vận có khả năng kiểm soát sức mạnh bùng nổ và chiều sâu cảm xúc của nhân vật. Tiếng lành đồn xa trong lòng khán giả lan rộng như cháy rừng. Một bài đánh giá ngắn rất được khen ngợi trên Double viết rằng chứng kiến cô ấy từ một cô gái làm việc trên cánh đồng cải dầu trở thành một nữ doanh nhân niêm yết trên sàn chứng khoán, giống như được đồng hành cùng một người chị gái trải qua nửa cuộc đời. Số liệu xác nhận bước đột phá. Bộ phim này trở thành phim truyền hình đầu tiên của CCTV8 vượt mốc rating 3 trong năm 2026, với nhân vật chính Vạn Trị do Đàm Tùng Vận thủ vai đóng góp 50% vào rating, đưa cô trở thành nhân vật hàng đầu trong thị trường phim cổ trang. Hành trình xuyên núi biển của Đàm Tùng Vận giống như một cuộc hành hương khổ hạnh đo lường cuộc đời nhân vật bằng chính thân xác mình và sưởi ấm tấm vải thời đại bằng tâm hồn. Khi khán giả rơi nước mắt trước bóng dáng Phang Oan Trư ngắm nhìn những vì sao giữa ánh đèn neon của Thâm Quyến, họ đã chứng kiến rằng cái gọi là diễn xuất thần thánh chẳng qua chỉ là việc hoàn toàn nghiền nát bản ngã và định hình lại nó thành hình ảnh phản chiếu của hàng triệu người bình thường.